cuốn nơi lạy đấng đại hùng. Đức Ngài giải thoát khỏi vận trần duyên, cảnh đời con sống đạo điên, đau thương lắm nỗi ưu phiền xiết bao. Áo trần con lỡ mặc vào, nở trần con biết ngày nào cười ra. Cùng như đứa trẻ lìa nhà, lạc loài càng bước càng xa xa vời. Bơ vơ trên quãng đường đời kia là quan vắng nọ thời rừng hoang. Thập thò mánh hổ ác lan, trí con khủng khiếp kinh hoàng khóc la. Chập mà trần bóng quỷ hình ma, tâm mà con hồi hộp thiết tha nguyện cầu. Rừng đời càng bước càng sâu, là càng rùng rợn lố phập phòng. Yêu thơ trước cảnh hải hùng, nhỏ nhen con thấy lạnh lùng thân coi. Đường về nhà đạo xa xôi, đường theo cuộc thế ôi thôi đoạn trường. Sân vào trong cội bi thương, trăm ngàn nỗi thảm vẫn vương bên mình. Chúng quanh đầy những khổ hình, chẳng hay còn mắc tội tình chi đây. Ngán cho số kiếp này đỏ đầy, tuổi cho thân phận lạc lời yêu lê. Bàn vàng giữa chốn rừng mê, không ai dùm mà chỉ đường về cho con. Ngày thơ trí nhớ đâu còn, lại thêm nạn chướng giết mòn tánh linh. Đồng thời nhiều kẻ chung quanh,
rủ con vào nghiệp chúng sanh luân hồi. Vậy hoan khi đỡ cột rồi, tên ghi hồn gửi thì thôi còn gì. Giấc mơ nhiều thiết lý bì, càng quanh loạn mãi càng si mê hoài. Mày lo xây đắp mộng đài ở nơi huyện cảnh giặc dài thời gian, niên hoa mấy độ nở tàn, chú nhân phật ngày bóng trong ngày màn vô minh, cõi trần kiếp kiếp lụy mình dây thương vẫn vứt lưới tình mùa xanh. Áo quần vật chất trói trăng, cửa nhà nhốt phạt miếng ăn hoàn hàng, cơn đau hấp hối rên la, hung thần ác quỷ cội ma hoành hành, mình thân khổ sống cam đành, lại thêm khổ chết giật dành chia phôi. Lòng con luôn những ngậm ngùi, trót đêm linh tánh nhuộm mùi trần gian. Thân này đã lỡ vương mang ơi, khổ này mới phải trăm mấy đàn tay ương. Nào này với cành đau thương ơi, lắm mà khi con muốn tìm đường thoát thân, tàn ngôi dính chặt lưới trần, dễ gì tháo gỡ một lần cho ra. Nghiệp mà duyên chẳng chịu buồn than, sức ngà con yếu kém khó qua phép mà đời. Kiếp trần biển khổ với con đang trời hợp đuôi hơi vậy vùng, con xin lạy đấng đại hùng đức ngài giải thoát khỏi vòng trần duyên. Từ bi vô lượng cứu con thoát
chốn quan khiến đỏ đầy. Cuối sinh đảnh lễ Đức Ngài,